Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta cùng đến với phường Tân Quy, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh. Tại sao người ta gọi đây là phường VIP? Tại sao lượt tìm mua bất động sản của phường Tân Quy những năm gần đây tăng mạnh như vậy? Hiện tại tôi đang đứng ở ngã tư Nguyễn Hữu Thọ và đường D4 khu dân cư Him Lam. Ở phía bên kia đó là đường số 15 đi vào khu dân cư Tân Quy. Nếu rẽ trái chúng ta sẽ đi qua quận 4 vào các quận trung tâm. Rẽ phải chúng ta đi qua ngã tư Lotte xuống Nguyễn Văn Linh và Nhà Bè. Đường số 15 mà chúng ta đang đi là một đường kinh doanh buôn bán rất sầm uất, nối tiếp giữa hai phường, đó là phường Tân Hưng và phường Tân Quy. Bắt đầu từ đường Nguyễn Hữu Thọ thuộc phường Tân Hưng và kết thúc ở đường số 10 thuộc phường Tân Quy. Năm 1997, quận 7 chính thức được thành lập, có 10 phường. Và phường Tân Quy được hình thành trên cơ sở 86 hecta diện tích đất tự nhiên và 9.265 nhân khẩu của xã Tân Quy Đông. Đến nay, theo thống kê từ năm 2021 thì dân số phường Tân Quy chính thức đã đạt mốc 27.000 người. Đây là ngã tư đường số 15 và đường Lê Văn Lương. Sang bên này, chính thức chúng ta đã bước vào phường Tân Quy. Tân Quy là một phường có diện tích rất khiêm tốn và có thể nói là phường có diện tích nhỏ nhất trong 10 phường hiện nay của quận 7 với 86 hecta. Phía Bắc giáp phường Tân Kiểng, ranh giới là đường số 15. Phía Tây giáp phường Tân Hưng, ranh giới là đường Lê Văn Lương. Phía Nam giáp phường Tân Phong, Tân Phú, ranh giới là đường Nguyễn Thị Thập. Và phía Đông giáp phường Bình Thuận, ranh giới là đường Lâm Văn Bền. Như vậy thì chúng ta nhìn trên màn hình bên phải của chúng ta là phường Tân Quy, còn bên trái là phường Tân Kiểng. Bên tay phải của đường là trạm y tế phường Tân Quy. Đường số 15 đến đây thì nó bị đứt quãng một chút, khoảng 20m, 20-30m là cái đường số 2 đây ạ. Trước mắt chúng ta đây là bưu điện Tân Quy Đông. Đây được xem là đoạn đường kinh doanh buôn bán sầm uất nhất của đường số 15 nói riêng và phường Tân Quy nói chung. Đường số 15 thì là giao với đường số 2, đường số 4, đường số 8 và đường số 10. Nhưng mà đoạn này thì trước mắt chúng ta là đường số 6, là đường đâm vào chợ Tân Quy. Nên là cái khu vực này thì luôn luôn là trong tình trạng là ùn tắc giao thông, nhất là khoảng 5-6 giờ chiều. Đấy, đây là chợ Tân Quy nha. Chợ, bệnh viện, trường học là những yếu tố làm cho bất động sản có giá rất là cao. Thì ở đoạn đường này thì hội tụ tất cả các yếu tố trên. Ở phường Tân Quy thì giá ở đường số nó giao vào khoảng 120 cho đến 150 triệu một mét vuông. Tuy nhiên ở đoạn đường này thì giá nó lên tới hơn 200 triệu, thậm chí lên tới 250 triệu một mét vuông ở đoạn đường số 15 này. Đoạn đường của chúng ta vừa đi qua chủ yếu là kinh doanh thực phẩm và các mặt hàng tươi sống. Trước mắt chúng ta là đường số 10. Thì ở ngay cuối đường số 15 này thì có hai trường học, đó là trường tiểu học Lương Thế Vinh và trường trung học phổ thông Lê Thánh Tôn. Đường số 10 là đường thông nối với đường Trần Xuân Soạn thông qua đường Bế Văn Cấn và nối với đường Nguyễn Thị Thập thông qua đường số 38. Chính vì vậy đây cũng là một con đường giá rất cao, trên 300 triệu. Chúng ta đang đi vào con đường số 37. Đây là trường Lê Thánh Tôn, trường cấp 3. Ở cái đoạn đường số 37 này thì kinh doanh chủ yếu là hàng thực phẩm như nước uống, đồ ăn vặt, quán nhậu. Ở đoạn đường này thì giá cũng tương đương với đường số 15, dao động trên 200 triệu đến 250 triệu một mét vuông. Để cho mọi người dễ hình dung, ở đường số Tân Quy này thì lấy đường Nguyễn Thị Thập làm mốc, thì những con đường song song với Nguyễn Thị Thập sẽ là đường số lẻ. Còn vuông góc với đường Nguyễn Thị Thập đó là đường số chẵn như 2, 4, 6, 8, 10 đấy ạ. Chúng ta đang đi vào con đường là Mai Văn Vĩnh.
Đây là con đường nối từ đường 37 ra Nguyễn Thị Thập. Đây là đường chữ, thế nên là giá nó sẽ cao hơn so với đường số thông thường một chút. Nó rơi vào khoảng tầm 150-180 triệu một mét vuông. Tại vì chúng ta biết đường chữ thì nó sẽ uy tín hơn đường số một chút. Khi mà các công ty mở văn phòng. Tới đây là chúng ta đã đi qua đường Lâm Văn Bền rồi. Ở bên kia là phường Bình Thuận. Chúng ta tiếp tục đi vào con đường Lâm Văn Bền. Thì ở bên tay phải của chúng ta là phường Tân Quy nhé, còn bên tay trái là phường Bình Thuận. Thì như hôm trước là tôi có giới thiệu một cái video riêng về con đường Lâm Văn Bền này rồi đấy ạ. Thì xin nhắc lại một chút. Đường Lâm Văn Bền dài 1,5 km, nối từ Trần Xuân Soạn ra Nguyễn Thị Thập. Đường này có quy hoạch là 20 m, tuy nhiên là hiện hữu của nó hiện tại chỉ khoảng tầm 16 m thôi. Đây là một con đường kinh doanh buôn bán rất đắt giá, nên giá của nó rơi vào tầm 250 triệu một mét vuông. Hình thức kinh doanh thì rất đa dạng, nhưng mà chủ yếu nhiều nhất vẫn là các quán cà phê, quán giải khát và các cửa hàng bách hóa, tiện lợi. Đường Lâm Văn Bền này thì có 2 trường học là trường tiểu học Nguyễn Thị Định và trường trung học cơ sở Nguyễn Hữu Thọ. Như vậy ở đây một căn nhà mà ngang 5 dài 25 thì nó sẽ rơi vào khoảng 25 tỷ. Vì hiện tại tính giá khoảng tầm 250 triệu một mét vuông. Còn ngang 4 thì nó rẻ hơn một chút. Tại vì kinh doanh buôn bán mà, nếu mà ngang 4 thì nó hơi hẹp. Đấy, trước mắt chúng ta là ngã ba Nguyễn Thị Thập và Lâm Văn Bền. Đây là một con đường kinh doanh buôn bán đắt giá bậc nhất quận 7. Dài 4 km, bắt đầu từ cầu Him Lam bắc sang quận 8 đấy ạ. Kết thúc ở đường Huỳnh Tấn Phát là chân cầu Tân Mỹ đấy. Xin lỗi, là cầu Phú Mỹ đấy ạ. Theo quy hoạch thì con đường này rộng 35 m. Tuy nhiên là hiện tại của nó thì rơi vào khoảng tầm 22-25 m thôi ạ. Nên đường này, nhà ở hai bên đường này thì bị lộ giới khá là nhiều. Ở bên tay trái chúng ta là phường Tân Phú và đang bước sang phường Tân Phong nha. Giá ở đoạn đường này thì đường Nguyễn Thị Thập ấy, thì nó rơi vào khoảng tầm 350 triệu một mét vuông. Tầm khoảng 5 giờ 6 giờ chiều mà chúng ta đi qua đây thì luôn luôn trong tình trạng tắc đường. Những ai mà có nhu cầu mà mua bất động sản ở trục đường này thì chúng ta lưu ý cho tôi 2 việc. Thứ nhất là cái đường này thì lộ giới nó hơi nhiều. Vậy nên khi mà mua thì chiều dài của nó phải tương đối một chút, khoảng tầm 18, 19, 18 trở lên. Đấy, vì lộ giới đằng trước của nó cũng dính khoảng tầm 3 đến 5 mét rồi, thậm chí nhiều đoạn còn hơn đấy. Và một điều nữa là ngang 4 đến ngang 5 thì giá nó dao động khoảng tầm 30 đến 40 tỷ một lô như vậy đấy. Thế nên là chúng ta cũng phải cân nhắc tài chính. Còn nếu thuê thì dòng tiền ở đây nó rơi vào khoảng tầm 2-3%. Nếu mà chúng ta tìm được mặt bằng tốt thì có thể là 1, mấy phần trăm thôi, 1,5% thôi. Như vậy là một căn nhà mà có trị giá là 100 tỷ thì chúng ta thuê chi phí một năm là rơi vào khoảng tầm 1,5 tỷ đến 3 tỷ. Còn nếu mà thuê ở trong đường số mà thuê ở thì căn nhà ngang 4 dài 18 thì giá nó khoảng rơi vào tầm 15-18 triệu một tháng. Nhà mà kết cấu đẹp, nhiều phòng, full nội thất nữa thì có thể hơn, thậm chí lên tới 25-30 triệu. Ngoài đường số 15, 17, 37 buôn bán sầm uất thì lát nữa mình sẽ chỉ cho mọi người một con đường cũng không hề kém cạnh.
Nó song song với con đường Nguyễn Thị Thập này và cách Nguyễn Thị Thập chỉ khoảng 50 mét thôi ạ. Ở phường Tân Quy thì ngoài cái diện tích nhỏ nhất ra thì nó có một cái nhất nữa, đó là cái tỷ lệ phần trăm đường số là nhiều nhất và đường được giải nhượng cũng nhiều nhất, chiếm tới 90% các con đường ở đây. Trên địa bàn của phường ấy thì đất quy hoạch thì cũng khá là nhiều, nhưng chủ yếu là bây giờ là đất là quy hoạch công viên cây xanh. Ở cuối đường số 8 ấy, cái khu đất quy hoạch công viên cây xanh, cả mặt đất và mặt nước ở khu vực đó rơi vào khoảng tầm 3 hecta. Còn nếu như mà cái quy hoạch mà chưa đưa vào sử dụng thì ở đường Mai Văn Vinh, ở đấy có một cái khu quy hoạch khu dân cư nhà thấp tầng, tức là biệt thự ấy, thì khu đó khoảng hơn 1 hecta. Thì hiện nay người ta, bên chủ đầu tư người ta đang làm giấy chuyển đổi từ nhà thấp tầng lên xây dựng chung cư. Nhưng mà hiện nay thì năm 2022 thì nó đang thắt chặt một chút, thế nên là hiện tại là dự án đó đang dừng và cần bán lại cho một bên khác nữa. Còn ở phía bên tay phải, đây là cái chung cư Hoàng Anh Gia Lai 1, nằm ở vị trí rất đẹp, 4 mặt tiền. Nguyễn Thị Thập, Lê Văn Lương, đường số 28, và phía bắc là có hẻm 355 Lê Văn Lương nối sang đường số 28. Chúng ta đang ở cây xăng ngã tư Lê Văn Lương và Nguyễn Thị Thập. Đường Lê Văn Lương thì dài 11 km, rộng khoảng tầm 16 m. Tuy nhiên là quy hoạch của nó là 20 m đấy nha. Đi qua quận 7 là 3,5 km, thì cái đoạn đường này là kinh doanh và buôn bán là tốt nhất. Giá đoạn đường này thì nó rơi vào khoảng tầm 200 trên 200 triệu một mét vuông. Tuy nhiên chúng ta nếu mà mua ở đây thì chúng ta lưu ý một chút là bị lộ giới là khá là nhiều. Ngoài ra thì có một đoạn đằng sau ấy, đằng sau thì nó có bị dính cái đất quy hoạch công viên quy hoạch cây xanh, nên là khi mua thì chúng ta lưu ý. Ngày xưa mà lúc mà chưa có Nguyễn Hữu Thọ ấy, thì đây là cái con đường huyết mạch, là con đường quan trọng nhất để nối khu vực Nhà Bè bên phía Phước Kiển và khu vực Long Hậu lên quận 7 đi các quận trung tâm. Chính vì thế nên là cái thời điểm trước, giá đất ở đoạn đường này là bị sốt lên một cách rất là mạnh. Tuy nhiên là đến thời điểm này thì giá đã về tương đối đúng cái khung giá trị của nó rồi. Trước mắt chúng ta bên tay phải là chung cư Minh Thành. Phía trước đó là ngã tư đường Lê Văn Lương và đường số 15. Như vậy là chúng ta đã chạy được một vòng xung quanh phường Tân Quy rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu một vài con đường ở trong phường Tân Quy. Đây là đường số 8, bắt đầu từ đường số 3 Tân Kiểng và kết thúc ở đường 25A. Công viên 25A, phường Tân Quy. Nói chung trên địa bàn phường Tân Quy và Tân Kiểng thì mỗi một đoạn đường số thì chúng ta đều có thể kinh doanh buôn bán được. Đây là con đường đôi, một đường rất nổi tiếng, đường Công viên. Đường số 7, số 9 của Tân Kiểng. Hai bên đường thì chủ yếu là bán các đồ ăn uống như bún riêu, bún mọc, hủ tiếu, phở. Bây giờ mình quay là 12 giờ trưa, chứ nếu mà rơi vào khoảng tầm 4-5 giờ chiều thì tắc lắm, không đi được. Đây là ngã tư đường số 17 và đường số 8. Đoạn đường này là đi vào trong chợ Tân Quy, nên là kinh doanh nhiều lắm, buôn bán nhiều lắm. Hoa quả.
Đoạn này là cuối đường số 8 rồi, là công viên 25A. Đi thẳng qua kia là công viên 3 hecta mà tôi có nói đấy ạ. Tiếp theo là một con đường sầm uất không kém như đường số 15, đó là đường số 79. Tôi đang ở vị trí là đường số 42, đầu đường Nguyễn Thị Thập. Con đường này sẽ nối Nguyễn Thị Thập và đường số 79 nha. Đường số 12 chỉ rơi vào khoảng tầm 5-70 mét. Giá đoạn đường này rơi vào khoảng tầm 150 triệu một mét vuông. Đây, chúng ta bước sang đường số 79. Con đường này dài 900 mét, bề rộng của nó là 14 mét. Chủ yếu là kinh doanh nhà hàng, quán ăn, quán cà phê, đồ ăn vặt. Giá trị ở đoạn đường này, đường 79 ấy, thì rơi vào khoảng tầm 180 triệu, 200 triệu một mét vuông. Ngang 4, ngang 8, ngang 12. Do video cũng khá là dài rồi, không thể giới thiệu hết tất cả các con đường ở phường Tân Quy được. Đến đây thì mình xin tổng kết lại giá của bất động sản ở phường Tân Quy. Giá đường phường Tân Quy thì ở các đường số thì rơi vào khoảng tầm 120 triệu đến hơn 200 triệu một mét vuông mặt tiền đường số. Như vậy thì ở thì chúng ta rơi vào khoảng tầm 120 triệu, còn kinh doanh buôn bán thì chắc phải trên 150 triệu đến 200 triệu một mét vuông. Còn ở các đường chữ như Lâm Văn Bền thì khoảng 250 triệu, đường Nguyễn Thị Thập thì khoảng trên 300 triệu. Còn ở các hẻm thì tùy hẻm nhỏ, hẻm lớn, hẻm ô tô hay là ba gác thì giá nó rơi vào khoảng tầm 70 triệu đến 90 triệu một mét vuông. Cũng như các video trước, mình làm video này với mục đích chia sẻ thông tin, rất mong nhận được sự phản hồi, sự góp ý chân thành từ tất cả mọi người. Vâng, một năm mới đã đến, xin chúc tất cả mọi người nhiều sức khỏe, gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn mọi người đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.